Giọt nước an hạ lăng tăng rớt xuống dòng đời, một vài giọt nắng lả lơi nụ hồng gập ghềnh trên sóng mênh mông. Thuyền ai lạc lối hoài mong yên bình, nương theo mây trắng chiêu minh, mong tìm thấy bến an bình thông dân. Thả trôi con nước xuôi dòng, ưu phiền quá khứ lắng lòng biển sâu. Cầu vồng nói lại niềm đau, an nhiên tự